Hello các bạn, Lan đi ngày hôm nay sẽ chuẩn bị làm những cái chậu trong những cái chai 2 lít này bằng nhựa. Mình tự chế ra thành một cái chậu để mà trồng bông hoa hay rau cải gì tùy mình. Lan đi định làm một cái sâu là 4 chậu. Mình cắt đều 4 cái chậu cùng một size nha các bạn, tùy theo mình muốn cao hay mình muốn thấp. Mình lấy dao mình xẻ xong rồi mình lấy mình kéo cắt thì nó an toàn hơn nha các bạn, tại cái này nó không có cứng lắm đâu, mình cắt luôn bằng dao không có được đâu mà lại nguy hiểm nữa. Đã cắt xong 4 cái bình giống nhau rồi. Bây giờ thì mình định là bỏ lên cái khung gỗ này nè. Thì giờ mình cách xa nhau mỗi chai là cứ 14 phút. Lần này là ông xã của mình biểu diễn đó nha. Không biết làm sao mà ổng ngày hôm nay ổng muốn làm cái trò này nữa. Thường ngày ổng không có làm mấy cái này đâu. Ổng ngày hôm nay có nhã hứng muốn làm cái này để trồng bông của ổng đó. Rất là hiếm có luôn. Bởi vì các bạn hãy theo dõi nha. Khi nãy mình chia cái cây gỗ này là cách nhau là 14 phút rồi nha các bạn. Mình làm một cái lần để mình biết. Và ngay chỗ cái lần này mình sẽ khoan 2 cái lỗ. Giữa 2 cái lỗ mình cách nhau khoảng 2 cm. Giờ tới lượt mình sẽ khoan 2 cái lỗ ở trên những cái chai nước uống này. Đây nè, mình sẽ làm 2 cái lỗ, xong mình bắt 2 cái lỗ này vô 2 cái lỗ của cây gỗ. Mình khoan 2 cái lỗ này xuống dưới đây khoảng độ 1 phút. Bây giờ chúng ta sẽ đục những cái lỗ nho nhỏ ở phía dưới. Những cái lỗ này là để thoát nước nha các bạn. Nè, nó sẽ như thế này nè. Mỗi cái chấu là có 2 lỗ nha các bạn. Giờ mình tiếp tục làm. Sau khi mình đã đục hết mấy cái lỗ thoát nước rồi thì giờ mình có thể giờ siết mấy cái chậu vào cái khung gỗ này được rồi. Mấy cái dây này là mình mua ở tiệm 1 đồng đó nha các bạn. Dây nhựa này là 1,5 đồng, được 20 piece. Mình siết chặt nó lại, thấy không, nó chắc lắm đó các bạn. Nè, mình bỏ đất vô nó không có rớt cái chậu ra ngoài đâu. Đúng rồi, cái dây này nó hơi bị dài rồi đó, dùng cái dây kia nó ngắn hơn. Nè, mình xỏ qua rồi mình sâu vào thôi, nó dễ sợ luôn. Ủa, lộn bên rồi. Mình đã siết vào cái khung gỗ này rồi. Giờ mấy cái dây dư này mình sẽ cắt bỏ đi nha. Sẽ đem cái thanh này rồi bỏ ở dưới
cái khanh của cái hàng rào từ xa kìa, các bạn có thấy không? Ổng sẽ siết cái khanh nhựa này vào cái khanh hàng rào kia, rồi ổng định trồng bông hoa vào đó. Mình đang lấy cái khanh gỗ này siết vô trên cái cây của cái hàng rào. Mình siết hai chỗ tất cả. Rồi vậy là xong rồi đó. Mình sẽ bỏ đất vào trồng hoa rồi cho các bạn xem nha. Các bạn ơi, đã bỏ hoa vào rồi nè. Các bạn nhìn xem. Mình lựa những cái loại hoa mà nó rủ xuống đó. Giống như dạng hoa này nè, hay hoặc hoa tím này nè, thì nó sẽ rủ xuống, nó sẽ đẹp hơn từ xa nè. Ok. Vậy là cái DIY của mình đã xong rồi nha các bạn. Nếu các bạn có thích cái DIY này thì hãy like với subscribe giùm mình nha. Rồi bye bye.